Bài thương cha mình mới làm ngày 17 tháng 6 2018 và hát thử rồi. Công cha sớm tối lo toan, dầm mưa dãi nắng kiếm ăn lo nhà, cả nhà trông cậy vào ba, thế nên khó nhọc lại xa gia đình. Đường đi gian khổ muôn mình, thương con nhớ vợ chữ tình lẻ đôi. Năm dài tháng rộng mãi trôi, miếng cơm manh áo miếng đời buồn vui. Bao năm ba đã ngậm ngùi lo đường con cháu tương lai xứ người, nhờ trời thương xót ba ơi, cả nhà đoàn tụ thảnh thơi sum vầy. Vượt qua bao tháng năm dài, cha giờ thân thể hao gầy thuốc men, mong ba luôn khỏe bình yên để cho con cháu hàn huyên quây quần. Đời người một kiếp phụ vận, ba ơi thanh thản không cần đắn đo. Phúc phận trời đã định cho, đức năng thắng số khỏi lo không buồn. Cùng chân chính là thơ mình viết ngày 17 tháng 6 năm 2018, mình hát thử. Ơi, một